Welcome to Hathykitchen. Today, we're sharing a quick recipe to make restaurant-style Hokkaido pumpkin with a rich, creamy tomato cheese sauce. Combining Hokkaido pumpkin with pork paste is also an amazing experience. So, let's get cooking together. Xin chào mừng các bạn đã đến với Hathykitchen. Hôm nay chúng ta sẽ cùng làm món bí Hokkaido sốt phô-mai cà chua rất thơm ngon chuẩn bị nhà hàng nhé. Nguyên liệu của chúng ta gồm có bí Hokkaido, phô-mai Parmesan hoặc Gouda, sốt cà chua và một ít gia vị cơ bản. Hokkaido pumpkin is rich in vitamins and minerals. Eating this dish regularly is great for your skin. Here are our main ingredients: Hokkaido pumpkin, Parmesan or Gouda cheese, tomato sauce, and some basic spices. Simple ingredients, but the flavor will be incredible. Đầu tiên mình sẽ gọt vỏ và cắt tròn một phần đầu cắt tròn mình sẽ dùng để làm nắp đậy nha bạn. Sau đó chúng ta sẽ chiên bí trong lửa vừa khoảng 8 phút thôi. Bí Hokkaido giàu chất xơ, vitamin A, C, E cùng các chất chống oxy hóa giúp tăng cường hệ miễn dịch, cải thiện sức khỏe làn da nữa các bạn ạ. Ngoài ra, chất xơ của bí Hokkaido còn hỗ trợ tiêu hóa rất tốt, hỗ trợ sức khỏe tim mạch và duy trì huyết áp ổn định nữa. Bí Hokkaido còn có thêm hàm lượng beta-carotene giúp bảo vệ thị lực nữa. Bí Hokkaido xứng đáng là một kho vàng của sức khỏe các bạn ạ. Peel and cut the Hokkaido pumpkin into round slices. Slice to green chilies. I will share a detailed guide on how to make pork paste in another video. Phần giò sống này Hathi sẽ hướng dẫn bạn làm chi tiết ở một video khác nha. Shape the pork paste into small round balls. Làm viên giò sống này dễ lắm nhé. Hoặc bạn có thể lấy cái muỗng múc kem lại còn nhanh hơn nữa. Fry on medium heat for 2 minutes.
Mình sẽ chiên trong 2 phút nhé. Fry on medium heat for 8 minutes. Phần bí và giò sống này mình sẽ chiên trong 8 phút. Thơm quá. Fry on medium heat for 3 minutes. Xào phần rau củ này trong vòng 6 phút nhé. Plating and serving. Now it's time to plate. Our Hokkaido pumpkin with tomato cheese sauce it ready to enjoy. It's SB simple, but tastes like it came straight from restaurant. Vậy là món bí của chúng ta đã hoàn thành rồi. Rất đơn giản và thơm ngon như ở nhà hàng phải không bạn? Hấp dẫn quá. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chúc các bạn làm thành công món ăn này nhé. Excellent. delicious. Thank you for watching the video.